Trong tập ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm qua rất nhiều món ăn ngon, khám phá khu chợ lớn nhất thành phố Toamasina. Một khu chợ thật sự rất rộng lớn. Mọi người sẽ bất ngờ vì giá cả ở trong khu chợ này khác rất nhiều ở thủ đô Antananarivo. Nhưng để đến được đây, chúng ta phải trải qua một cái đoạn đường 7-8 tiếng đồng hồ dằng xóc trên một cái chiếc xe đò định mệnh. Đúng kiểu một chiếc xe đò bão táp luôn mọi người. Lần đầu tiên phải có trải nghiệm này trong đời luôn. Và vì thành phố Toamasina chúng ta tới hôm nay là một thành phố biển, cho nên là cũng có những loại hải sản rất đặc biệt. Con sò lại là sò tai tượng. Con sò tai tượng này, loài sò đang bị đe dọa tuyệt chủng, cấm săn bắt và ăn cái con này. Giờ thì mời bà con cô bác mình cùng Khoai đi du lịch Madagascar nha. Bật mí đây chính là tập cuối cùng trong hành trình du lịch Madagascar này rồi. Thị trấn Andasibe. Chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Hôm nay Khoai bị bệnh rồi, nghẹt mũi, đau họng, ho nguyên đêm luôn. Tại vì trời lạnh quá mà mặc không đủ ấm, hết đồ sạch mặc luôn. Hôm nay mặc tới cái áo đây là cái áo cũ hôm bữa mọi người mặc lại, không còn đồ để mặc nữa. Mình phải đi tới cái thành phố lớn ở dưới kia rồi mình mới có chỗ đi giặt đồ, không có máy giặt. Xong rồi Khoai hỏi mấy chú là có dịch vụ giặt đồ không, thì chú nói là có, nhưng mà chú sẽ giặt tay, chú sẽ ngồi giặt tay từng cái áo từng cái quần. Cái tự nhiên mình thấy ngại quá nên thôi quyết định là đi xuống dưới kia giặt máy giặt luôn. Tại vì đồ của Khoai là đồ jean này nọ cứng còng mà, giặt tay mà trong cái thời tiết lạnh như vậy biết chừng nào mới xong luôn á. Giờ thì chúng ta đang đợi bắt một chiếc xe lam để cùng nhau đi ra ngoài ngã ba đầu đường kia, và mình sẽ đi xe đò mọi người. Hôm qua tập trước Khoai có nói là mình sẽ đi xe lửa, nhưng mà tình hình là xe lửa. Để Khoai tua lại cái ký ức ngày hôm qua cho mọi người coi. Đúng như lời hẹn với anh hướng dẫn viên du lịch, anh cũng đã xuất hiện và giúp Khoai nói chuyện với cái anh bán vé ở ngay chỗ nhà ga. Gõ cửa chờ hồi thì có chú rồi. Salam á. Sau một hồi hai bên nói chuyện thì cuối cùng cái anh gác tàu, anh kết luận một cái câu xanh rờn, đó chính là Tomorrow no train. Đó, có nghĩa là xe lửa đã bị bể kế hoạch, không mua được vé. Không phải là không mua được vé mà tàu không có đi qua đây. Tàu lửa ở Madagascar vậy á, không thể đi được vì lịch trình nó chỉ là để tượng trưng thôi. Vé tàu người ta cũng không thể bán, người ta chỉ bán trước một ngày tại cái ga tàu đó. Thì hôm qua Khoai ra thì người ta nói vậy, Khoai chịu thôi. Nên hôm sau mình sẽ đổi phương án đi xe đò. Và 2 tiếng sau, Khoai đã đợi được 2 tiếng đồng hồ nhưng mà xe vẫn chưa tới luôn mọi người. Anh chủ nhà anh kêu xe giùm á, rồi anh nói là chừng nào mà xe tới sẽ gọi cho anh, nhưng mà hôm nay xe bị trễ, mà trễ gần 2 tiếng. Đáng lẽ là 8 giờ rưỡi gì đó là mình 8 giờ là mình xuất phát, mình ra ngã ba rồi, nhưng mà bây giờ 9 giờ mấy gần 10 giờ mà mình vẫn còn ngồi đây, ngồi trong phòng ăn và không có xe, không biết khi nào sẽ được đi. Trời ơi. Cuối cùng thì Khoai cũng đã được xuất phát rồi. Kế hoạch của chúng ta là tới thành phố Toamasina trước khi trời lặn, cho nên là nếu mà trễ quá mất công mình tới vào ban đêm nguy hiểm mọi người. Hay là chú chủ nhà sẽ cho mình đi chiếc xe của chú luôn ta? Chú dễ thương mọi người. Hôm qua chú là người liên hệ giúp Khoai tới nhà xe, đặt vé xe giùm, đặt cọc giùm. Dễ thương, hai chú nào cũng dễ thương hết. Dạ. Okay, I have to put it. It's so heavy. Xe này không có cốp mọi người, thành ra là không có chỗ để hành lý. Chiếc xe hôm nay của mình đang hơi quá tải mọi người. Ngày hôm nay mọi người sẽ nhìn thấy có rất nhiều mây trên trời, cho nên là Khoai mới nói là Khoai rất may mắn khi mà ở thị trấn này vài ngày, thì ngày nào hầu như trời cũng nắng hết, chỉ có mưa buổi tối thôi. Giờ thì chúng ta sẽ đi xuyên qua khu rừng để mà rời khỏi thị trấn này ra ngoài quốc lộ ngay ngã ba. Hôm bữa Khoai có một cái dự định là ngắm các em động vật đặc hữu vào ban đêm ở đây, nhưng mà vẫn chưa thực hiện được mọi người. Tại vì ban đêm xuống thì trời lại mưa nên là không có đi ngắm được, chỉ ngắm được mấy em ban ngày thôi. Thôi hẹn ở đây một cái dịp sau. Từ thị trấn mà ra ngã ba chỉ cỡ hơn 10 phút đi xe thôi, và mọi người có thể đi bằng những cái chiếc xe lam túc túc phía trước kìa.
Giá đi từ thị trấn ra tới ngã ba Khoai nhớ không lầm là cỡ mười mấy ngàn tiền Việt Nam thôi. Nhưng mà anh chủ khách sạn này anh rất nhiệt tình khi mà anh chở Khoai ra ngã ba luôn. Khoảng 5 phút nữa thôi chúng ta sẽ tới được ngã ba quốc lộ, và từ ngã ba đó mình sẽ lên một cái chuyến xe đò. Ở đây chỉ là thành phố nhỏ thôi mọi người, nên là muốn đi xe đò phải đặt vé trước từ Tuốt ở trên thành phố lớn ở gần đây, cách đây 30 cây số, chứ không mà người ta không có giữ ghế cho mình. Rồi tới rồi mọi người. Thank you so much. Giờ thì chúng ta sẽ đứng đây đợi sẽ xin lỗi mọi người, Hoài bị bệnh luôn rồi. Không phải chiếc này. Có chú già hả? Đâu có. But they crew someone and to take the someone on the doctor. Yeah. And doctor, the taxi buses come to descend here. Yeah. So So we can wait here. yeah. Yeah. No problem. Yeah. Bị it's sao chứ okay. hả? Thank you so much. Vậy là anh chủ nhà với nhóm của Khoai tiếp tục chờ đợi trong hy vọng. Chiếc xe đò mà đón Khoai á đã có một cái vụ tai nạn xảy ra, tông vô một cái người nào đó trên đường. Tình hình thì chưa biết ra sao nên là chúng ta sẽ tiếp tục chờ. Chờ thêm cỡ 1 tiếng mấy đồng hồ, đói bụng quá nên là Khoai quyết định là đi qua đây mua một nải chuối để mà ăn cho đỡ đói. Cố lắm. Chuối ở đây ngon mọi người, giống như chuối La Ba Đà Lạt vậy. Tại vì thời tiết lạnh á, chuối nó chín từ từ nên nó dẻo, nó ngon lắm. Thôi chị để cái cục tạ này nha. Ôi hơi nặng rồi chị ơi. Chị lấy cái tay chị đưa nhẹ nhẹ lên rồi chị sẽ cân chỉnh cái cỡ nhiêu. Sao chị ơi? Sao người ta có thể cảm nhận được ta? Đẩy về sao biết nhiêu ký ha? 5.000 Ari là cỡ 2 kg, 1 kg 6, 1 kg 7 chuối mọi người. Cục này cục 1 kg, cục này là nửa ký. Xong rồi để nải chuối vô, nải chuối vẫn nặng hơn cái cục tạ 1,5 kg, xong chị lấy ngón tay chị đẩy trái chuối thì chị cảm nhận được chắc là 1 kg 7, 1 kg 8 gì đó. Sao chị tính tiền là 5.000 luôn? Vì sao chà? Vì sao chà? Hình như trái này cũng còn hơi xanh xanh em ơi. Dẻo nhẹo trong miệng luôn, ngọt, thơm. Phải công nhận là đi xứ lạnh, mỗi lần lên Đà Lạt á, Hoa cũng hay mua chuối ở Đà Lạt ăn, nó dẻo, nó ngon lắm. Nhưng mà ví dụ mình mua cái chuối xanh ở trên Đà Lạt, mình đem về Sài Gòn mà mình vuốt cho nó chín dần á, thì nó lại bột, nó không có dẻo nữa. Tại vì á, mọi người nói là chuối mà nó chín trong cái thời tiết lạnh lạnh nó chậm chậm về, nó dẻo, nó ngon hơn bình thường. Cỡ đâu đó 1 tiếng đồng hồ tiếp theo thì Khoai bắt đầu đi dạo dạo hết mấy cái sạp bán đồ ngay ngã ba này, rồi mua hết những cái gì mà mình thấy lạ lạ. Thấy cái sạp này có cái dĩa trái cây đỏ chét, mọi người đoán thử coi cái trái đỏ đỏ này là trái gì? Vừa quen mà vừa lạ ha. Đây chính là trái ổi rừng. Nó chín là nó sẽ chuyển sang màu đỏ đậm vậy á, hấp dẫn. Ngon quá ha. Đỏ mà nhịn đã ha. Trời ơi, cái màu sắc nó không liên quan tới mùi vị, nhìn cái tưởng ngọt, nó chua mà nó nhiều hột mọi người. Trời ơi, chua quá. Mình đã hiểu vì sao một cái bột bự gì người ta bán chỉ có 1.000 Ari. Nghe tới hả? Ủa, phải xe mình đâu? Xe đi vô trong thị trấn. Quê thiệt á. Tội nghiệp anh chủ khách sạn, anh đợi chung với mình nãy giờ. Anh ngồi đợi bên kia, nhìn anh buồn lây luôn á. Bà con cô bác mình thử đoán nha, là Khoai đợi bao nhiêu tiếng đồng hồ thì xe đò mới tới rước Khoai. Và đáp án chính là Khoai cũng không biết luôn, tại vì chiếc xe đò đó là giờ vô trong đồn công an luôn rồi mọi người. Anh nói là vì đụng vô một cái người đi đường nên là phải vô đồn công an để mà giải quyết với lại là làm hồ sơ thủ tục, nên là sẽ không biết khi nào xong. Vậy nên nguyên nhóm quyết định là sẽ mời anh chủ khách sạn này đi ăn một bữa trưa luôn, tại vì giờ này đói bụng quá rồi, 1 giờ rồi. Thành ra là vô một cái nhà hàng gần đó ăn. Đồ ăn trưa ngày hôm nay cũng ngon lắm. Ngoại trừ những cái món quen thuộc như khoai tây chiên hoặc là steak á, thì còn có cả
Gà thả đồi hầm với lại gừng. Trời ơi, cái nước canh nó ấm mà ăn miếng gà vô rồi ăn miếng cơm, làm nhớ đồ ăn Việt Nam quá chừng luôn mọi người ơi. Chưa kể là được quán khuyến mãi thêm cái combo phục vụ bởi 3 em nhân viên đuôi dài dễ thương này. Khoai xin thông báo với bà con cô bác mình, bây giờ là 2 giờ chiều đúng. Salama. Salama. Go to buy the break. Bye. Ở trong đây mọi người sẽ nhìn thấy chú bán bánh tây mọi người, mấy cái bánh mà kiểu croissant. Croissant. Nhìn ngon mọi người, một cái nữa chút. Rồi, mọi người coi cái bánh này, hấp dẫn không? Nhiều lớp xốp. Rồi, 4 cái là 4.000 Ari. Chú hay để vô mấy cái thùng á, xong rồi rinh khắp nơi bán. Mấy cái thùng này được cái nó kín hơi, nó sẽ không có bị khô bánh, với lại nó không có bị ruồi bu kiến đậu. Thanks. Vì sao chà? No Đó, hôm nay mình đi xuyên ngày xuyên đêm luôn, 7-8 tiếng xe lận, mua thêm đồ ăn bỏ vô giỏ. Riết cái cảm giác giống như là mình đi tới đâu là mình gom nè mọi người coi giỏ khoai. Bánh trái rồi mía rồi chuối rồi dầu ăn rồi trái cây, mấy cái mận rồi cam ở dưới nữa. Khoảng 1 tiếng sau, My mind is not thinking, not second. Like I tell you, if I travel, look for the place that you go out to. And how much for the car? No, Your friend. Your friend. Sao chả? Chứ nó không có lấy tiền để tài xế lại cho chú. Đó, có cái đó. chết rồi. 12 giờ khuya 1 giờ mới tới, mà ở khu này khuya thì ở ngoài đường cũng nguy hiểm mọi người, nên là chuyến đi ngày hôm nay thật sự là Khoai cũng hơi lo. Khoai rất bất ngờ luôn, tại vì anh chủ khách sạn ảnh nhờ bạn của ảnh đem xe qua và chở Khoai tới thành phố Moramanga cách đây 45 phút mà không lấy 1 đồng tiền nào hết, hoàn toàn miễn phí. Thật ra cái chuyện mà cái chiếc xe đò kia mà tới trễ không phải là lỗi của ảnh, ảnh chỉ giúp Khoai đặt xe và đặt cọc giùm thôi, chứ ảnh không có là cái người môi giới hay lấy một cái đồng tiền nào trong cái lúc mà ảnh đặt vé giùm hết. Nên là ảnh nhiệt tình vậy thì Khoai cũng quá trời ngại luôn, mất thời gian của ảnh cả ngày. Giờ thì chúng ta đã tới được thành phố rồi và có một bất ngờ đang đợi Khoai. Chúng ta đã tới được thành phố lớn hơn và đây là xe của mình. Đây. Trời ạ. Mọi người ơi, xe cảnh sát ở đây, xe của mình ở đây. Xe bị cảnh sát bắt thiệt luôn. Nãy giờ mình đi vô đồn cảnh sát, nãy giờ Khoai buồn ngủ, Khoai không để ý. Ủa? Khoai cứ tưởng đâu là hồi nãy chú nói chuyện mà Khoai không nghe rõ. Khoai cứ nghe gì mà bị tai nạn rồi công an bắt vô đồn cảnh sát. Xong rồi cái chú kêu là chạy lên trên đây. Tưởng đâu là chú cho mình bắt một cái chiếc xe mới, ai dè. Bây giờ trong đây cái xe buýt của mình đang ở trong đồn cảnh sát thiệt luôn. Đây là đồn cảnh sát, quay hồi cảnh sát bắt mình thiệt. Sao mình xui dữ ta? She wait a little bit because they make, I don't know, the negotiation of the police. Police. Yeah, because the car hit someone on the road. We need to wait. Yeah, Yeah. It's better to arrive here, to ask for a driver to put you, to drop you on the place safe when you arrive at night in Tamatave. Thank you so much. Yeah. Cũng tội anh quá, chú nói là hit someone, mọi người là có đụng ai đó xong rồi vô cảnh sát. Không sao, một trải nghiệm nhớ đời, mà một trải nghiệm vô cùng hy hữu luôn mọi người. Chị này đang chụp hình kỷ niệm
Ngày đi xe đò vô đồn cảnh sát. Chắc gửi về cho chồng ở nhà hỏi tại sao là đi từ sáng bây giờ chưa tới nơi. Sau cỡ gần 1 tiếng đồng hồ nữa thì chúng ta đã hoàn thành các thủ tục để mà có thể khởi hành. Anh chủ khách sạn anh đang chỉ cho anh chủ xe địa điểm mà Khoai sẽ tới tối nay. Tối nay là cỡ 2 giờ sáng Khoai mới tới, nên là ngoài đường rất nguy hiểm. Nên là anh chủ khách sạn anh đặc biệt anh dặn anh này là phải chở Khoai tới tận khách sạn, tận nơi ở mới được. Xe này á là chở khách thôi, còn hành lý ở phía trên này nhưng mà thường là không có đủ á. Cho nên đó là Khoai mua 4 ghế. Thì có 2 ghế trống mình để hành lý, còn 2 ghế mình ngồi. Một ghế đó hình như là có 25.000 Ari rồi, là cỡ 4 ghế là 100.000 Ari. Nhân lên là cỡ 500.000, 550.000 tiền Việt Nam cho chuyến xe này cho 2 đứa. Khúc này thì mấy anh em đang cố gắng sắp xếp cho 2 cái vali nó cố định, chứ không là xe chạy cái đường xấu nó dằn lên xốc xuống thì có thể khiến cho vali nó văng ra hoặc nó đập vô vách kiến. Nó không lắc nữa, nó dính luôn rồi. Xe chạy lắc cũng sẽ không bị ảnh hưởng tới cái kiến. Giờ thì chúng ta sẽ rời khỏi đồn cảnh sát. Tạm biệt mấy chú cảnh sát. Em đi đây. Trời nắng chiều luôn rồi. Bắt đầu chuẩn bị hoàng hôn, nắng xiên xiên đẹp đẹp luôn rồi. Khoai thấy á, cái ghế nó nhỏ lắm mọi người. Ghế này là một mình Khoai ngồi là phải 1,5 ghế luôn á. Mà ai mà lớn con hơn Khoai là phải một mình ngồi 2 cái ghế mới vừa. Do ở đây người ta thiết kế không biết sao mà ghế nhỏ xíu mà ngồi không có vừa cái đít của mình. Nhưng mà thôi không sao, có xe là mừng rồi. Coi như là một trải nghiệm. Và trải nghiệm hôm nay quá đặc biệt luôn. Và chúng ta đang phải 7-8 tiếng, 8 tiếng gì nữa mới tới nơi. Hy vọng là tới nơi an toàn. Trước khi đi thì bác Tài cũng sẽ điểm danh và đọc tên từng người, cũng giống như đi xe đò ở Việt Nam mình. Thật ra xe vừa mới chạy được 5 phút là đã có người ói rồi. Cho nên trong xe này rất là kiểu có nhiều yếu tố kích thích. Mình bị say xe mọi người. Xe chạy cỡ 45 phút thì tới ngã ba lúc đầu, nên là xe phải dừng lại để mà anh chủ homestay anh xuống. 2 anh em chào tạm biệt nhau. Cả ngày hôm nay nhờ ảnh mà Khoai mới có được cái chuyến đi an toàn như vậy. Không biết bao giờ mới có duyên quay trở lại nơi này để mà gặp ảnh lại lần nữa. Nói về hành trình ngày hôm nay của chúng ta, 200 mấy chục cây số từ Moramanga tới Tomasina, mất cỡ 7 tiếng đồng hồ đi. Và đặc biệt trên chiếc xe đò bảo táp này thì cái thời gian đó cảm giác như là dài vô tận. Ở phía trong xe này thì người ta để mấy cái ghế súp để mà có thể ngồi được một hàng 5 người luôn, tận dụng toàn bộ không gian trống trong xe. Trên xe thì Khoai thấy 10 người là hết 6-7 người say xe rồi. Công nhận là người Madagascar cũng say xe nhiều ghê. Một phần chắc là từ cái bộ giảm sóc của chiếc xe này, nó lắc liên tục, lắc lên lắc xuống, lắc trái lắc phải đủ chiều luôn. Nhưng mà đoạn này là đường vẫn còn êm đó. Khi mà trời tối xuống, mọi người sẽ nhìn thấy những cái ổ gà, ổ voi, ổ bơm khổng lồ nằm rải rác trên đường. Khói bụi thì mịt mù, xe không đóng cửa sổ, kèm theo tiếng khóc của tụi con nít nữa. Quả là một cái chuyến đi xe đò đáng nhớ. Nhưng có một cái lời khen dành cho Khoai lang thang là lần này Khoai không có bị say xe giống như lần trước nữa. Sẵn Khoai sẽ trả lời câu hỏi của bà con cô bác lúc mà cái clip mà Khoai đi Bao Báp luôn. Thật ra là bình thường mấy năm rồi Khoai không có bị say xe. Mà vì Khoai ý y là mấy năm rồi mình không say xe nên mình đâu có đem theo thuốc say xe mỗi lần mà đi du lịch đâu. Ai về cái lần đó không biết sao mà người nó mệt hay sao nó say. Thì Khoai trở tay không kịp nên không có kịp chuẩn bị thuốc say xe hay biện pháp nào hết luôn. Nhưng mà không sao, hôm nay có vẻ mình khỏe rồi, mình đã không còn say xe nữa. Và cuối cùng thì chúng ta đã tới được nơi. Cả thành phố đã đi ngủ, chỉ còn chúng ta thức vào lúc 1 giờ 21 phút. À, Khoai quên mất là còn bạn chủ nhà, chủ homestay thức chung nữa. Tính ra là ngày hôm nay là Khoai làm phiền 2 người chủ homestay luôn á, phải đợi Khoai, chờ Khoai. Thôi bây giờ mình lên phòng và mình ngủ một giấc thiệt đã. Quá đuối rồi mọi người ơi. Quay sơ một cái vòng căn phòng mà Khoai sẽ ở mấy ngày tới ở Tomasina. Nhỏ nhỏ xinh xinh, có bếp và có cái giường. Không có gì đặc biệt hết mọi người. Và 3 ngày sau. Hi, chào buổi chiều tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Mọi người nhìn thấy Khoai có tàn tạ không? Khoai đã bị bệnh nằm trên giường 2-3 ngày hôm nay luôn.
và Khoai ho liên tục, và thường là sẽ chiều và buổi tối á, Khoai ho tới sáng luôn. Một ngày Khoai ngủ chắc chập chờn được 1-2-3 tiếng rồi nó sẽ xen lẫn vào những lúc ngủ, đó chính là những cơn ho. Hai anh em bị bệnh luôn, Su nó cũng bị sốt, với lại nó bị đau bụng, đang trong nhà, lát nữa ra. Thành ra là 2-3 ngày hôm nay Khoai không có quay được gì cho mọi người. Khoai tính để cho nó tự hết nhưng mà nó không hết được, nên là giờ quyết định là sẽ đi xuống dưới kia mua thuốc. Kia có một tiệm thuốc, mình qua bên kia. Salama. Mọi người biết sao mà Khoai mua thuốc trễ không? Đáng lẽ Khoai tính mua ngày hôm qua rồi, nhưng mà hôm qua là chủ nhật. Mà chủ nhật ở bên đây là người ta đóng cửa tất cả, hầu hết những cái dịch vụ. Trời ơi, thơm vani mọi người. Đúng là Madagascar là quốc gia sản xuất vani lớn nhất thế giới, nên là chắc là người ta chuộng cái mùi này. Thành phố này tên là Toamasina, thành phố cảng, nằm ở bờ đông của Madagascar, rất là lớn luôn. Nhưng mà cơ sở hạ tầng thì Khoai thấy nó cũng tạm tạm tương đối à. Đường xá nên hôm bữa Khoai đi khu ổ chuột nhiều lắm, với lại đường đất nhiều lắm. Theo dự tính của Khoai á, là Khoai tính là tới đây xong rồi đi tàu ngắm cá voi. Nhưng người tính không bằng trời tính, mọi người bệnh nằm liệt giường 3 bữa liên tiếp. Thời gian còn lại ở thành phố này chỉ còn có 1 ngày rưỡi. Khoai lang thang trên đường và đi theo bản đồ tới tiệm cắt tóc mà được mọi người bình luận là rất đẹp ở nơi đây. Nhưng mà cuối cùng thì khi tới nơi thì Khoai thấy tiệm đã dọn đi từ lúc nào và không có một cái dấu vết nào hết. Nên là mình phải bắt một cái chiếc xe lam để tới một cái tiệm hớt tóc thứ hai. Tiệm này thì được anh xe lam giới thiệu là tiệm hớt tóc nổi tiếng ở khu vực chợ này. Khi mà xuống xe thì Khoai có một cái điều bất ngờ khiến cho Khoai không hớt tóc nữa. Ở đây hả? Ok. Thank you, vì sao chả? Tiệm hớt tóc này thì tạo cho Khoai một cảm giác không an tâm cho lắm, vì các dụng cụ hớt nó không có tạo cho mình cảm giác an toàn á. Với Khoai, một tiệm hớt tóc xấu hay đẹp hay là cũ mới gì không quan trọng. Quan trọng là nhìn các dụng cụ hớt tóc phải an toàn. Tại vì đây là những cái dụng cụ mà tiếp xúc với da của mình có nguy cơ làm cho chảy máu nè, đứt da nè, nên những cái lưỡi lam, dao cạo nó phải là dành riêng cho cá nhân chứ không xài chung. Vì xài chung thì mình rất dễ bị rủi ro liên quan tới sức khỏe. Nên là Khoai quyết định là thôi mình sẽ không hớt tóc ở Madagascar. Vài bữa nữa mình qua bên Kenya rồi mình hớt luôn. Giờ thì Khoai bắt một chiếc xe kéo để mà chở Khoai qua siêu thị, mua một số đồ về nhà nấu cơm, nấu cháo ăn. Mệt quá chừng mệt rồi, ngày hôm nay Khoai vẫn còn bệnh nặng quá. Mà cái chiếc xe này nó lắc quá chừng, nó nhảy đầm quá chừng mọi người. Giống như là mình vừa được đi xe kéo mà mình vừa được chơi trò chơi cảm giác mạnh. Mấy siêu thị bên đây thì người ta cấm quay phim chụp hình, nên là Khoai chỉ quay tới đây thôi. Rồi, đây là cái đoạn mà Khoai về nhà, Khoai mua cà rốt, bí đỏ, giò heo, Khoai nấu cháo. Tại Khoai nghĩ là ăn cái cháo này sẽ có nhiều dinh dưỡng, mình có nhiều sức khỏe, ngày mai mình hồi phục nhanh, mình quay phim để gửi tới bà con cô bác. Su á thì nó trộn mấy cái bột mà chống đau bụng vô trong cháo nó ăn mọi người. Cháo tự nấu cho nên là khẩu vị cũng dễ ăn, với lại làm cho mình đỡ nhớ đồ ăn Việt Nam hơn. Sau khi ăn xong thì mọi người sẽ coi Khoai ngồi Khoai ho nè. Cứ mỗi tối xuống Khoai sẽ ho cho tới 4-5 giờ sáng. Sáng hôm sau. Hôm nay Khoai đã đỡ bệnh hơn chút rồi, và cũng là ngày cuối cùng Khoai ở lại thành phố Toamasina. Ngày mai là Khoai đã bay đi qua một cái đất nước khác, rời khỏi Madagascar rồi. Nên là tranh thủ ngày hôm nay còn một ngày cuối không sao hết. Mình có sức khỏe thì mình sẽ cố gắng khám phá Bazakeli. Vola. Sao lấy giá rẻ ta? Từ đây tới đó tới 2 cây số lận, mà Khoai nghĩ là ít nhất cũng phải là 2.000. À ok. Anh nói là mỗi 1.000 một người thì 2 người là 2.000. Giờ Khoai sẽ đi nha. Lên xe thôi mọi người. Rồi. Cái phương tiện mà xích lô này á, rất là phổ biến ở các thành phố ở Madagascar. Mấy anh này á, dùng sức người để mà đạp kiếm tiền mỗi ngày mọi người.
nên là chỉ hoạt động, những cái xe này chỉ hoạt động ở trong những thành phố mà bằng phẳng thôi. Trên thủ đô của Madagascar là nó đồi núi nhiều nên mọi người sẽ không có nhìn thấy những cái anh này chạy nhiều. Xe này nhiều màu ha, dễ thương. Dù thành phố Toamasina là thành phố rất lớn ở bờ đông của Madagascar, nhưng mà mọi người sẽ nhìn thấy cơ sở hạ tầng xấu hơn nhiều so với thủ đô Antananarivo. Chỉ cần mọi người đi một cái chiếc xích lô như vậy thôi là mọi người sẽ cảm nhận được đường xá ở đây cơ sở hạ tầng tệ lắm. Ở đây cũng là một thành phố cảng ngay biển á, nên là chiều chiều mình sẽ cùng nhau đi ra bãi biển. Chỗ đó có một cái khu xóm chài nho nhỏ, mình có thể ăn hải sản và tìm hiểu những cái món ăn ngon liên quan tới biển ở Madagascar. Ban đầu là Khoa dự tính là mình sẽ đi tới một cái xóm chài nào đó ở gần biển thôi, nhưng mà phương tiện giao thông không có thuận lợi nên là đi thẳng tới thành phố này luôn. Trời ơi, đường phía trước nó ướt nhẹp luôn. Mấy anh này đạp cái đường này cũng cực thiệt mọi người ơi, dùng sức người mà đạp qua những cái ổ voi ổ gà này. Trời ơi, ơi là chừng lật xe. Giá trung bình cho một cái lần đi xe xích lô như vậy là cỡ 1.000 cho tới 1.500 Ariary cho một cây số, tùy theo là mọi người đi đông người hay là chở có nặng hay không. Ủa, cái hẻm mọi người sao anh phải xuống xe anh dẫn? Kẹt xe xích lô. Rồi qua cái hẻm này là mình đã tới chợ Kelly. Ở trên đường á, phương tiện xe cộ cá nhân ít lắm, chủ yếu là xe lam với lại mấy anh xích lô. Đông thiệt luôn á. Chỗ này là chưa có vô tới chợ đâu, đi bộ lên kia quẹo trái mới tới chợ. No. Ra ngoài đầu chợ này thấy có cái quầy bán trái cây là cái quầy mà Khoai thích nhất. Tại vì trái cây dễ ăn với lại đang bệnh đó, mình bổ sung thêm vitamin. Rồi có cốc nè em. Vô là kilo. 1 ký cốc là 4.000 Ariary. Trái cốc nó bự chà bá lửa à mọi người. Wow, bự thiệt á. À cái đường ảnh xuống có cái cầu thang nhỏ xíu. Anh bước xuống bằng cái cầu thang này. Dạ. Nãy giờ đi chợ mua được có mấy trái cốc mà mọi người. Ở đây người ta có bán trái sake nữa. Đây. Mà trái sake này nó bị chín mùi luôn, mà khoai bóp thấy nó mềm xèo à. Một trái là 1.000 Ari mọi người. Vì sao chợ? Cái khu chợ này có một điều đặc biệt đó là một cái khu chợ nó không phải là một cái nhà lồng lớn mà là nó có những cái tum như tum nhỏ, và nó là một cái khu tổ hợp rộng thiệt rộng. Mọi người quẹo trong cái hẻm này mọi người sẽ thấy liền. Ủa hình như là bị kẹt đường rồi. Đông quá, không có đường đi luôn. Vì sao chợ? Sao chợ? Rồi, mời mọi người đến với thế giới chợ ở Toamasina. Mọi người sẽ nhìn thấy nó giống như là một cái thành phố thu nhỏ ở trong đây. Rất đông người đang mua bán. Ở phía trên là những cái mái tạm bằng tôn, và mỗi cái sạp của người ta sẽ là một cái nhà tạm, có cột, có mái riêng, và nó sẽ được tập hợp lại thành một cái khu chợ khổng lồ. Khoa sẽ bay cái flycam mọi người sẽ nhìn thấy từ trên xuống dưới. Ở giữa sẽ có một cái những cái hệ thống thoát nước rất là đơn sơ thôi, những cái rãnh nước bình thường nó sẽ kết nối và nó thoát nước nếu có trời mưa. Wow, một cái khu chợ rất đặc biệt. Bên đây đang bán một cái loại bánh mà chỉ đang chiên lên. Là lá mà. Trong chợ thì cũng tối á, hệ thống chiếu sáng không có đâu. Chủ yếu là sẽ có những cái khe hở ở trên mái tôn như vậy nó hắt xuống. Mình đi thì mình phải để ý là mình rất là dễ bị kẹt cái chân vào trong những cái rãnh thoát nước này. Là dấp vô trong đây là cái chân mình dơ hầy liền luôn. Hệ thống phòng cháy chữa cháy ở chợ này hầu như là Khoa thấy không có. Kiểu là những cái nhà tạm như vậy á, mà lỡ có vấn đề gì xảy ra thì Khoa cũng không biết người ta sẽ xử lý ra sao. Tại vì những cái sạp nó gần nhau à. Vô trong đây Khoa cảm giác giống như là Khoa bị lạc vô một cái mê cung.
Vì cũng không có bản hướng dẫn hay là phân khu nào rõ ràng, mà mình cứ đi thôi mọi người. Rồi mình thấy cái người ta bán cái gì thì mình hỏi giá rồi mình mua. Mọi người sẽ nhìn thấy ở khu chợ này á, thường người ta sẽ bán theo dạng là giống như là bán số lượng lớn á. Một cái quầy sẽ chuyên biệt bán một loại rau củ thôi. Giống như quầy bên phải và bên trái của khoai, người ta bán khoai tây và khoai lang là chỉ chuyên bán khoai thôi. Xong rồi qua quầy bên đây là chuyên bán cà rốt với lại củ dền. Có một điều rất bất ngờ trong khu chợ này là khoai thấy giá cả cao hơn nhiều khi gấp 2, gấp 3 lần ở thủ đô Antananarivo. Và những cái người bán trong chợ này người ta cũng không có để bảng giá nhiều giống như ở trên thủ đô. Đi một vòng chợ thì khoai thấy là mấy cái loại trái cây rau củ nhiệt đới là rẻ nhất. Có lẽ vì cái khu vực ven biển này người ta thuận tiện trồng cho những cái loại cây đó. Còn những cái loại rau củ mà nó hơi ở xứ lạnh lạnh giống như cà rốt nè, bơ nè, hoặc thậm chí cái rau củ quen thuộc như dưa leo thì giá nó cũng mắc hơn nhiều. Khoai thấy nhiều khi cao hơn cả chục lần so với thủ đô Antananarivo, dù thủ đô cách nơi này chỉ có 300-400 cây số. Điển hình là giá cà rốt, mới tuần rồi khoai mua ở thủ đô chỉ có 800 Ari, thậm chí là 400 Ari, là cỡ 2-4 ngàn tiền Việt Nam một ký. Qua cái chợ này là 4-50 ngàn tiền Việt Nam một ký luôn. Cà rốt còn mắc hơn ở Việt Nam mình nữa. Khoai nghĩ lý do mà chênh lệch giữa thủ đô và thành phố ven biển này về giá cả như vậy là do giao thông không thuận tiện. Đường xá thì xấu, thành ra hao phí khi mà vận chuyển nó cao. Vô chợ coi giá cả và hàng hóa, Khoai cảm giác giống như mình đang ở hai đất nước khác nhau vậy đó. Nếu có thời gian thì mọi người coi lại clip mà Khoai đi chợ ở thủ đô Antananarivo, Madagascar là sẽ thấy cái sự chênh lệch này liền. Chợ này rộng thiệt sự mọi người, nhưng mà Khoai cảm giác nó giống như là một khu chợ tự phát, xong càng ngày nó càng nở bự ra, nở bự ra. Mọi thứ nó đều rất là tự phát và nó mang tính là nở tới đâu làm hạ tầng tới đó. Nên là vô trong chợ mình sẽ cảm thấy hơi ngợp và quầy kệ này nọ cũng lộn xộn, nó không có được tập trung theo từng khu rõ ràng. Ở đây có một chị đang bán chanh dây ớt. Cái ớt mà sần này ở Madagascar là nó cay dữ lắm luôn. Trời ơi, Khoai đã từng mua ăn thử rồi, cay xé lưỡi luôn. Không có nhiều loại trái cây lạ để mà mua á mọi người. Nãy giờ Khoai đang kiếm có cái trái cây theo mùa nào lạ hay không, nhưng mà kiếm không có ra. Chị này đang bán khoai lang luộc nè. Chỉ đội lên đầu rất là hay mọi người, không sợ bị rớt. 500 Ari cho một củ khoai. Vậy là Khoai sẽ lấy 2 củ nha. Dạ. 1 củ, 2 củ. 2 củ khoai này là 1.000 Ari, là cỡ 5.500 tiền Việt Nam. Vì sao chả? Lắm mà. Để ăn được củ khoai mình sẽ phải ra đường lớn để cho nó trống đường, chứ trong kia kẹt đường quá. Khoai dẻo, ngọt, đó là kiểu khoai lang bình thường thôi mọi người, giống như khoai Nhật mình hay ăn á, chứ không có giống khoai mật của Việt Nam mình nha. Khoai mật mình cắn ở trong nó sẽ có cái mật rỉ ra ngọt hơn, còn này nó bột nhiều hơn. Quá. Anh kêu là không ăn mọi người. Salad mà. Ở đây Khoai thấy có một anh bán mía mọi người. Anh sẽ bán mía xong có da anh róc luôn. Cô có cái bịch. Bịch đựng quần áo cô hay quá, để đựng mía luôn. Rồi. Khoai nghĩ là Khoai sẽ lựa cây mềm mềm thôi. Không quá mềm nhưng mà răng mình vẫn còn có thể ăn được. Vì sao chả? Nãy giờ đi một vòng trong chợ nhưng mà mua cũng không được nhiều thứ mọi người ơi. Khu chợ này nó rộng lớn nhưng mà người ta bán đồ ăn lặp đi lặp lại. Cho nên là giờ Khoai quyết định là mình sẽ đi kiếm một cái quán ăn nào đó để mà ăn trưa. Thật lòng mà nói thì ở Tomasina không có quá nhiều quán ăn ngon. Chủ yếu là những cái nhà hàng dành cho người Âu Mỹ này, hoặc là những nhà hàng Ấn Độ. Một cái nhà hàng, cái nhà này cũng nhìn kiểu kiến trúc cổ thời Pháp thuộc. Không biết sao không thấy có khách nhiều ta. Khoai nghĩ chắc là ngồi ở ngoài đẹp hơn. Ngồi ngoài này đi.
Ở phía trong bàn ghế cũng kiểu bàn ghế gỗ thôi. Rồi, bạn đưa cho cái menu. Giá cả mọi người sẽ nhìn thấy là nó sẽ dao động từ 10, 15 ngàn cho tới thậm chí là 52 ngàn Ari cho một món. 52 ngàn Ari là khoảng 300 ngàn tiền Việt Nam mình. Rib like this. Yeah. It's enough for two. For one people, no? Cảm giác á, thiếu năng lượng. Không có muốn ăn gì hết luôn á. Cứ lân. Vì sao trời? Kêu nước suối rồi. Ở đây, ngồi ở đây có thể nhìn ngắm phố phường người ta đi qua đi lại. Nhưng mà mọi người thấy cái đường trước mặt Khoai không? Toàn là đường đất, đường kiểu nó gồ ghề, nó không có giống tiêu chuẩn một cái đường nhựa bình thường. Khoai nghĩ là hồi xưa nó cũng là đường nhựa đó, xong rồi từ cái nhựa đường nó bị bong ra rồi nó thành ổ voi ổ gà, cái người ta cũng không sửa đó, thì thành ra là giờ cái đường xấu quắc luôn. Thời tiết ở đây thì nó nóng hơn ở Antananarivo tại vì nó ở ngay gần biển, nó thấp chứ nó không có cao giống như Antananarivo. Giờ thì mời mọi người uống viên sủi thanh nhiệt với Khoai nha. Mấy hôm nay đi qua bên đây ăn uống bị thiếu rau, thiếu chất xơ, thiếu vitamin, cho nên là nóng trong người. Giờ mình sẽ bổ sung thêm để mà mình có thể giải nhiệt. Này là Khoai đem ở bên Việt Nam qua lần đi du lịch sẽ đem theo một ống. Giờ thì mình sẽ chờ đồ ăn của mình ra. Tự nhiên cái ngày hôm nay bị Sukana mọi người, Khoai chuẩn bị tới cái thành phố này mà Khoai dành cỡ 5 ngày luôn để mà nghĩ là mình sẽ quay thiệt nhiều nội dung ở đây. Ai về 5 ngày bệnh hết chân 5 ngày nằm liệt giường ở trong khách sạn thì sao trời. Đây là phần ăn của Khoai. Bon appétit. Thank you. Nhỏ nhỏ xinh mọi người. Một cái sườn que nhỏ nhỏ, 2 cái cánh gà, một cái cục xúc xích, một cái miếng steak nhỏ nhỏ. Người ta có cho 2 loại sốt ở đây. Một cái là sốt ớt chua cay của người Madagascar, còn cái này thì Khoai nghĩ là dầu ô liu với lại xíu giấm thôi. Có con ruồi. Ở bên đây nhiều ruồi lắm, con này nó đậu vô cái salad Khoai sẽ bứt bỏ đi. Con ruồi đã kích hoạt chức năng ho trong cơ thể của Khoai. Sườn que nổi tiếng nhất của quán này. Mềm thiệt, hơi mặn, mùi xông khói rõ ràng vì nó có vị mặn á, nên Khoai nghĩ là cái ớt mà chua cay này của người Madagascar rất là hợp luôn. Nó lên men và nó có cái mùi thơm đặc trưng lắm. Cái vị chua cay của ớt nó làm cho cái độ mặn này vừa phải. Miếng sườn bên ngoài á thì có độ giòn nhẹ nhẹ của cái lớp cháy xém. Vì sao trời? Wow. Cái sườn này rất là nồng nàn mùi masala Ấn Độ, mùi hạt thì là rất là nổi bật trong đây luôn mọi người. Nhưng mà nhìn đẹp nha, màu cam nè, quyến rũ thiệt sự. Cái miếng sườn này người ta ướp sẽ hơi mặn mặn ngọt ngọt, nhưng mà cái mùi masala nó đã lấn át hết tất cả những cái mùi hương khác. Giống như mình đang đi Ấn Độ năm ngoái vậy. Cái miếng sườn ở phía trong cũng rất là mọng nước. Nó mềm tới nỗi Khoai có thể rút được cái cọng xương ra luôn. Rồi bây giờ thì nó chỉ toàn là thịt. Đây, thịt cho lủng lẳng. Khoai có thể để lên trên cái dĩa cơm này thành một cái dĩa cơm sườn hấp dẫn. Miếng cơm, một miếng thịt sườn. Ngon mọi người ơi. Ở đây 2 giờ chiều người ta sẽ đóng cửa nghỉ trưa. Rồi mấy cái tiệm ăn thường này sẽ tới 5 giờ chiều, 4-5 giờ chiều người ta mới mở lại. Vì sao trời? Sẽ đến một cái địa điểm ăn tiếp theo. Một cái tiệm kem rất nổi tiếng ở thành phố này, rất lâu đời. Cách chỗ này 500m nên Khoai quyết định là sẽ đi bộ luôn. Kem cũng là một trong những cái món tráng miệng rất là nổi tiếng ở thành phố biển Toamasina này. Khoai nghĩ là do ở chỗ này thời tiết nóng á, nên là bà con cô bác thích ăn kem hơn, giống như trong Sài Gòn của mình. Salam á. Salam á. There's an ice cream store. This way. Telo. Vì sao chả? Pila. Thank you. Vì sao chả? Yeah.
Cái tiệm kem trên đồ bản đồ là ngay chỗ này, nhưng mà Khoai không thấy nên hỏi ảnh chỉ là ở trên đây mới đúng. Tiệm kem của chúng ta ở ngay đây. Và một tin không vui lắm là tiệm kem đóng cửa rồi. Ủa nhưng sao đóng cửa ta? Có mở lại lúc chiều không? Ủa? Quê quá vậy? Khoai thấy ở trong bỏ hoang luôn rồi. Khoai nghĩ là người ta đóng cửa lâu rồi á. Nó xui ta. Lâu lâu em mới qua Madagascar mà sao chị lại đóng cửa? Thôi rồi xong. Ở thành phố này có hai bờ biển rất dài. Một bờ biển nằm ở phía hướng này hướng gì ta? Hướng đông bắc. Còn một bờ biển nằm ở phía đông nam. Bây giờ mình ra bờ biển phía đông bắc. Phía bên tay trái của Khoai là một nhà thờ Hồi giáo. Ở Madagascar đó, những cái thành phố mà gần bờ biển á, có nhiều nhà thờ Hồi giáo lắm. Với lại mọi người có để ý là người Madagascar rất là giống người Đông Nam Á không? Một phần người Madagascar giống người châu Phi lục địa, nhưng mà một phần cũng rất là giống những người đến từ Indonesia. Tại do trong lịch sử di cư á, những cái người ở cái khu mà Java, cái khu Indonesia, người ta di cư qua đây, di dân qua đây và người ta ở lại đây. Nên là Madagascar giống như có sự hòa trộn tộc người giữa người châu Phi bản địa và người Đông Nam Á mình vậy đó. Nên là nhìn có những người có nét rất là Đông Nam Á luôn. Phía bên kia chính là cảng. Nhiều tàu lớn và nhiều cái cầu cảng để mà xếp dỡ hàng. Khu ngoài kia Khoai thấy có mấy cái lều, chắc là sẽ có đồ ăn ngoài đó, mình sẽ đi ra đó chơi nha. Và ở đây Khoai thấy người ta đang bán hải sản mọi người. Nhưng mà hải sản có một loại hải sản mọi người thấy mấy cái con mà sò tượng không? Chà lắm á. Nhiều lắm. Một quầy. Bên đây cũng có một quầy bán hải sản ăn sống kiểu hàu tươi vậy đó. Đây cũng có một quầy luôn, cũng có nhiều con sò tượng. Xà lắm á. Mọi người thấy mấy con sò tượng bự chà bá lửa trên bàn không? Mấy con sò tay tượng đó là một cái sự lưu ý mà Khoai nghĩ là khách du lịch ở Việt Nam hoặc là mình đi tới những cái nước khác á, mà mình thấy những con đó bày bán trên đường thì mình không nên ăn. Lý do không nên ăn là vì sao? Thì để Khoai về chia sẻ liền bây giờ. Salama. Ở quầy của chị là mọi người sẽ thấy có hàu nè, có sò lông đủ loại kích cỡ, nhỏ, lớn hơn lớn, lớn quá chừng lớn. Đây là sò tượng hay còn sò gọi là sò tay tượng. Con sò tay tượng này có một lưu ý là nó là loài sò đang bị đe dọa tuyệt chủng. Và ở Việt Nam mình cũng như rất nhiều nước trên thế giới cấm săn bắt và ăn cái con này. Nên là mọi người nếu mà đi du lịch hay đi ở đâu mà nhìn thấy con này thì không nên ăn nha. Tại vì Khoai nghĩ là thứ nhất là nó đang bị đe dọa tuyệt chủng, mà để một cái con sò nó lớn được như vậy á, mất rất nhiều năm. Gặp nó thì né nó ra. Ở đây thì có thể người ta bày bán do luật ở đây không có cấm, nhưng mà ở Việt Nam mình hoặc ở Thái Lan hoặc ở nhiều nước trên thế giới không, những cái nước mà có thông qua cái luật biển thì người ta cấm rất là nhiều con này. Chú ý đừng ăn con này nha. Ở Việt Nam mình mà ăn là cũng bị phạt tiền đó. Việt Nam mình là Khoai đọc báo là bị phạt từ mấy triệu cho tới 20 triệu nếu mà đi dám bắt con này dưới biển lên. Nên là Khoai chỉ ăn hào thôi. Bên kia Khoai thấy còn một cái quầy bự hơn nữa. Quầy bên kia chà bá lửa luôn. Có những nước là người ta làm nặng hơn là bắt bỏ tù cái người săn bắt hoặc là người ăn tiêu thụ luôn. Giờ mình sẽ chờ cái dĩa hào của mình ra. Vì sao trời? Dĩa hào tươi sống của Khoai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 1, 2, 3, 4, 15 15 con hào này có giá là 10.000 Ari, là cỡ 55.000 tiền Việt Nam mình cho 15 con hào. Và chỉ sẽ có tới 3 loại sốt giấm ở đây. Cái này là sốt ớt cay. Mọi người sẽ thấy rất nhiều ớt ở dưới này. Tự nhiên thấy chị bỏ cà rốt nữa. Có nhiều tiệm đó người ta bỏ mấy cái trái khóc á. Tự nhiên đây chị này chỉ bỏ cà rốt thì Khoai hơi lạ. Ở đây là cái giấm gừng. Còn bên đây là giấm hành tím. Mình sẽ lấy cái giấm ớt này. Giấm ớt là cái giấm mà Khoai thích nhất trong những cái loại nước giấm ở Madagascar. Tưới nước giấm ớt lên, đậm đậm xíu. Trời ơi, cái cay xỉu luôn. Khoai không hiểu là người ta bỏ cà rốt để làm gì. Tại vì cái vị cay, cái mùi cay của ớt nó nồng nàn mà nó lấn át hết trơn những cái vị khác.
Mà cái giấm này nó chua thiệt sự mọi người. Ăn cái này ăn ít giấm thôi, tại vì ăn nhiều quá là bị tắc tiếng. Hỏi gì vậy? Không có, sợ cay. Ăn cái gì cay cũng hay có thói quen hỏi. Quá tươi, quá ngon, quá rẻ. Cái ớt là thích nhất, còn cái gừng là thích thứ nhì. Mọi người thấy người ta gừng nhuyễn nhừ ở trong luôn nè. Có thêm gừng như vậy thì nó sẽ ấm bụng hơn. Theo nguyên tắc Đông y, nếu chúng ta đang bị phong hàn cảm lạnh thì không nên ăn những cái loại hải sản này, vì nó mang tính hàn, nó sẽ làm cho bệnh của mình có thể nặng hơn. Cho nên là Khoai sử dụng giấm gừng, thiệt nhiều gừng để có thể nâng cái, gọi là gì ta, ngược với hàn là gì, nóng hả, hỏa hả, Không biết nữa, không biết cái từ. để làm giảm đi cái độ hàn của hải sản. Nó chua ít hơn cái này, nhưng mà gừng nó thơm, nó cũng không quá cay, nó ấm ấm. Còn cái hành tím này mọi người thấy đẹp đẹp nè, nhưng mà Khoai thấy kỳ lắm, tại vì cái hành tím tươi, cái mùi hành tím kết hợp với hải sản á, nó cứ kiểu lạ lạ nên Khoai không thích lắm. Nên lúc nào ăn thì cũng ăn cái ớt này là ưu tiên. Phía sau cái khu ăn uống này, mọi người sẽ nhìn thấy có một cái bờ cát dài và có một cái khu vui chơi nhỏ nhỏ, và bà con cô bác mình dựng rất là nhiều những cái lều và tắm biển ở ngoài kia, nên là Khoai quyết định là mình sẽ đi ra ngoài đó coi sao. Khoai thấy là cát cũng mịn dữ lắm, cát mịn trắng, biển thì sóng nhẹ nhẹ à. Phía bên kia có vẻ đông người hơn nên chúng ta sẽ đi qua bên đó chơi. Dọc bãi biển thì Khoai thấy người ta đang chơi mấy trò giống trong hội chợ của mình á, chọi mấy cái vòng vô trong nắp chai. Trời ơi, sợ lắm không? 500 cho một lần chơi hả? Phải là cố gắng nha. Quá nhiều khán giả ở đây. Đừng quá lâu rồi. Ồ. Lăn ra đất ở ngoài luôn rồi. Trời ơi, kỳ vậy, lăn ra ngoài thua à mọi người ơi, còn có trái một nữa à. Ủa, sao trên trời vậy, bắn chim. Ủa. Ồ, hay. Trời ơi, cho anh thêm lần nữa đi. Không dễ tí xíu nào mọi người ơi. Cưỡng 5 lon à. Ủa, phải rớt ra khỏi cái bàn. Chưa rớt ra khỏi cái bàn là chưa được tính. Ô. Không chơi nữa. Thôi thua rồi. Ok, bye bye. Vì sao chà. Trời ơi, chặt dừa rất là điệu nghệ nha. Mọi người sẽ thấy anh cầm lên cái tay anh chặt, chứ anh không có kê lên cái gì hết á. Nó sẽ hơi có vị chua chua nhẹ mọi người. Vì sao chà. Ở bên đây Khoai xin giới thiệu với mọi người một cái trò chơi mà hầu như ở cái khu vui chơi ở Madagascar Khoai cũng nhìn thấy. Đó chính là trò ngựa quay này, với lại cái trò vòng đu quay đằng kia. Cái trò đu quay này có một cái điều rất nguy hiểm là người ta không có quay bằng động cơ hay là bằng máy móc gì hết, mà là quay bằng sức người mọi người. Có những cái anh leo trên đó sẽ đi di chuyển để cho cái vòng quay nó sẽ quay theo cái quán tính. Nguy hiểm lắm nha. Và cái trò này tất cả đều bằng sức người, kể cả việc dừng cái vòng quay này lại hoặc là tăng tốc cái vòng quay này
thì đều là do mấy cái bạn nhân viên ở đây làm hết. Bạn sẽ đi từ trong tâm vòng quay ra tới phía rìa ngoài vòng quay để tạo ra cái lực để cái vòng này nó có thể quay được. Giờ thì Khoai đang đi về lại khách sạn. Tập hôm nay nó cũng không có nhiều điều đặc biệt, mong mọi người thông cảm Khoai nha. Thứ nhất là vì Khoai bị bệnh nên Khoai cũng không có nhiều năng lượng giống như mọi khi. Thứ hai nữa là vì đây là những ngày cuối cùng mình ở Madagascar rồi. Những cái điều mới lạ hầu như là mình đã khám phá gần hết. Ui là trời tối thui thù lùi hết thấy đường. Nên là Su ơi cho anh xin 500 đồng đèn flash được không? Tối quá, cái đường về nhà hơi tối. Rồi, nên là mong mọi người thông cảm và hẹn gặp lại mọi người ở tập tiếp theo. Chúng ta sẽ cùng nhau thẳng tiến tới Kenya, một cái đất nước ở châu Phi khác, và sẽ có nhiều điều thú vị ở đó. Hẹn gặp lại mọi người ở tập sau nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại. Mình là Khoai lang thang.